của con. Mẹ ơi, con mơ ước được làm chú phi công trên ngàn mây xanh biếc, lượn cùng trời mênh mông. Mẹ ơi, con mơ ước làm cô giáo dịu hiền, luôn bên trò vượt khó để xây xứ thần tiên. Vuốt tóc con, mẹ bảo chỉ cần biết ước mơ mong, chỉ cần biết ước mong, biết cần cù cố gắng, rồi con sẽ thành công. Tác giả Lê Châu.